Chắc hẳn ai trong chúng ta cũng đã từng xem qua những cái bộ phim phép thuật hoành tráng như là Chúa Tể của những chiếc nhẫn, nơi những đạo quân quỷ sai và quái vật khổng lồ tràn ngập chiến trường, nơi mà loài người phải đứng lên chiến đấu bằng cả sức mạnh và phép thuật để sinh tồn. Nhưng nếu một ngày bạn không phải là người xem nữa mà chính bạn được ném vào trong một cái thế giới như vậy thì sao? Và trong video hôm nay, tôi sẽ sinh tồn bên trong một thế giới đầy rẫy những quỷ sai và những đội quân không thuộc về loài người, và tôi sẽ là một pháp sư cuối cùng của nhân loại. Tôi sẽ học cách sử dụng phép thuật và thuần hóa những sinh vật hắc ám, biến chúng thành đội quân riêng của mình, xây dựng thế lực và đối đầu với những con quái vật khổng lồ cùng những binh đoàn khổ sai hung bạo. Liệu tôi có thể làm được điều đó hay không? Thì ngay bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Điểm khởi đầu của tôi là ở bên cạnh một cái hồ nào đó, không biết là xung quanh sẽ có gì ghê gớm. Tốt nhất là cứ cúi thấp người xuống cho nó an toàn. Ở phía dưới kia tôi thấy một sinh vật gì đó, trông nó như một cỗ máy vậy. Một tay nó cầm liềm và tay còn lại thì nó cầm xẻng. Nhìn là biết không phải dạng dễ chơi rồi. May mà tôi còn biết đường cúi thấp người xuống ngay từ đầu. Nhân lúc chưa có con nào nhìn thấy tôi sẽ tranh thủ farm gỗ và farm đá để làm lấy hai món công cụ cơ bản, rìu đá và cúp đá trước. Ui, bên kia tôi thấy có cái xác của con Triceratops này. Không biết thủ phạm là ai, nhưng nó là hàng miễn phí đấy. Nếu như tôi đoán không nhầm thì thủ phạm là bọn Goblin kia thì phải. Hy vọng là bọn nó không có nhìn thấy tôi. Nhưng khi tôi vừa mới mò đến và chặt cái xác được 2-3 cái thì lại bị bọn chúng phát hiện. Cũng may là chân tôi dài hơn bọn nó, cho nên là chạy cũng nhanh hơn bọn Goblin. Lợi thế chân dài tới nách, tôi cứ chạy một vòng, sau đó là quay lại chặt mấy cái, rồi lại tiếp tục chạy thêm một vòng nữa, sau đó lại tiếp tục quay lại chặt thêm vài cái nữa. Sau một lúc thì tôi cũng cắt đuôi được bọn chúng, và thế là có ngay một cái đống da và đống thịt miễn phí luôn. Và để có thể an toàn và biết được xung quanh có gì đang rình rập tôi sẽ cần phải farm một ít crystal. Crystal trong map này thì nó khá là nhiều, tại vì bản chất nó là map crystal mà. Khi vừa mới lấy được một ít crystal thì đã có một con goblin nó nhìn thấy tôi. May là tôi chạy còn nhanh đấy. Tôi chạy lên trên một cái mỏm núi đá, tưởng đâu là bọn nó sẽ không lên trên này được, mà thực ra là bọn này nó khá là khôn, biết ở phía bên này không leo lên được, nó đánh một đường vòng tìm đường lên. Cũng khôn phết đấy chứ. Để cho an toàn thì tôi nên leo lên trên cao hơn một chút nữa thì mới có thể an toàn hẳn được. Thằng này nó là Goblin Assassin, nó cầm dao găm để nó phóng đấy. Dính một phát khéo là hẹo luôn đấy chứ. Tôi đứng ở trên này thì không chọc vào đầu nó được. Có lẽ tôi nên bắt đầu nghiên cứu học phép thuật cho bản thân thôi. Và để học được phép thuật, tôi cần phải làm cái trụ này trước. Nguyên liệu làm ra cái trụ đó thì nó khá là rẻ, chỉ cần một tơ nót và vài khúc gỗ là có thể làm được cái trụ đó rồi. Cái trụ này thì có thể đặt trực tiếp xuống dưới đất để sử dụng được luôn. Và để có được phép thuật, tôi cần phải học công thức chế tạo trước. Những phép thuật đó nó sẽ là phép cầu lửa và phép cầu băng. Phép lửa thì nó yêu cầu có metal ingot và than. Hai thứ này thì hiện tại tôi chưa có rồi. Còn phép băng nó yêu cầu cần có bình nước đá, kèm với đó là gỗ nữa. Nước đá thì thời điểm hiện tại thì tôi cũng chưa thể làm được luôn. Nhưng có một phép hình cầu xanh này, đọc qua thì nó là phép hồi phục mana. Đây sẽ là phép đầu tiên tôi sẽ học, và nó cũng sẽ là phép quan trọng nhất trong quá trình chơi. Chỉ cần chế tạo một cái và đặt nó xuống dưới ô công cụ, rồi bấm số để sử dụng, nó sẽ tạo ra một cái vòng luân hồi dưới chân và những tia sáng nhỏ bay xung quanh người tôi. Đây là quá trình hồi phục mana đấy. Bấm F2 để nó hiển thị thanh mana ở trên góc bên trái. Bước đầu tiên học phép thuật là cần phải có mana. Như này là đúng chuẩn sách vở đấy. Và tôi có tìm được một cái loại phép khác, nó là phép gây choáng. Khi sử dụng, nó sẽ có thể gây to bo cho sinh vật khác, và để chế tạo được nó thì cũng khá là rẻ thôi. Chỉ cần có 5 hũ narcotic là được rồi. Tôi đặt cái bàn FMK ra, ném thịt vào bên trong đó để chờ cho nó thối. Tiếp theo là học công thức narcotic của mob FMK nữa. Khi chế tạo narcotic của mob, một lần chế tạo sẽ được 5 hũ luôn. Như vậy là tôi đã có thể làm được cái phép gây choáng rồi. Để chắc ăn hơn thì tôi sẽ chế thêm một cái bola nữa, để có gì còn trói bọn goblin lại. Kèm với đó là một bộ đồ mặc tạm để chống lại cái nóng của map. Và cũng nên chế thêm vài lọ mana nữa, để nó có thể giúp tôi hồi mana nhanh hơn. Bây giờ thì cầm gậy phép lên và bắn vào đầu con goblin thôi. Mỗi phát bắn thì cũng được gần 300 to bo. Xem chừng là cũng được đấy chứ không đến nỗi nào. Lúc gần ngất thì nó định bỏ chạy, và tầm này thì chạy làm sao được nữa. Nhưng bây giờ tôi nhảy xuống gì đó để cho nó ăn thì chắc chắn là không an toàn một chút nào cả. Từ phía đằng xa thì có một thằng warrior đang chạy đến, và ngay bên cạnh này thì còn một thằng assassin nữa, cho nên là tôi sẽ phải tìm cách khác. Và để thuần hóa bọn này thì sẽ cần phải có thịt nướng cơ. Loay hoay thì không hiểu trong hai thằng đó nó lại có một thằng bị kẹt. Nhân cơ hội đó tôi bắn cho nó gần ngất. Lúc gần ngất thì nó sẽ bỏ chạy, mà không hiểu sao hai thằng lại dắt tay chạy cùng nhau luôn cơ. Tôi đặt cái campfire xuống, nướng vài miếng thịt để chuẩn bị cho nó ăn. Khi đã có thịt chín, tôi nhảy xuống nhanh tay cho thằng assassin nó ăn, để cho nó tỉnh dậy để bảo kê tôi nữa. Bây giờ thay vì bỏ chạy, tôi ra lệnh cho thằng assassin của tôi, nó tấn công bọn kia luôn. Tôi thế tầm này thì thay đổi rồi. Giờ tôi có thằng đệ bảo kê rồi.
không phải sợ bố con thằng nào luôn. Bây giờ thay vì tôi chạy thì bọn nó sẽ chạy, mà để không cho bọn nó chạy được nữa thì tôi sẽ trói bằng bola luôn. Tôi trói lại cho thằng assassin của tôi nó đánh cho nó dễ. Ở đây còn một thằng warrior cấp 608 nữa. Tôi sẽ trói nó lại để bắt luôn. Kể ra có một thằng cận chiến với cả có một thằng đứng ngoài bắn thì thứ gì chịu nổi. Thời điểm đầu thì sức của tôi còn hơi kém, với cái tốc độ hồi mana thì nó vẫn còn hơi chậm, nên để bắt được một thằng cấp cao như thế này thì khá là vất vả. Có lẽ là sẽ phải trói mấy lần nữa thì mới được. Trong lúc đó thì có một thằng khác chạy đến. Tôi cho thằng em của tôi đánh phủ đầu luôn. Không biết là đang đánh thế nào thì thằng warrior nó tháo được cái bola, nó quay sang nó chặt chết luôn cái thằng assassin của tôi. Giờ mà không bắt được thằng này lẹ thì coi như là chấm hết luôn đấy. Sau một lúc vật vã chạy đi chạy lại với nó thì tôi cũng đã bắn ngất được nó rồi đây. Vừa mới bắt xong thì có một thằng cầm chạc ná chạy ngang qua. Nó không bắn tôi mà nó quay sang nó bắn thằng warrior của tôi luôn cơ. Cái này gọi là chọc chó vào cái kết này. Xác của bọn goblin này chặt ra, nó cho tôi ra thịt và scrap metal. Scrap metal chắc là từ giáp với vũ khí của nó rồi. Mà tính ra bọn goblin này nó chạy chậm ghê ấy trời. Cái này mà chạy đi kiếm chỗ làm nhà thì không biết bao giờ mới đến. Cứ chạy một đoạn là phải chờ nó như thế này thì không ổn cho lắm. Tôi phải làm ngay quả cầu thu thú để cất nó vào. Sau đó là dọn dẹp đồ đạc trên cái mỏm đá để chuyển đến một nơi khác để làm nhà. Trên đường đi gặp chỗ nào nguy hiểm, tôi sẽ thả thằng đệ của tôi ra xử lý. Gặp T-Rex là cũng như muối bỏ biển luôn. Bình thường gặp T-Rex là tôi sẽ vắt giò lên trên cổ để chạy. Còn đây thì tôi có thằng đệ khá là máu chiến, tôi cho nó lao vào chém chết luôn. Và đây sẽ là vị trí mà tôi sẽ làm nhà đây. Cái chỗ này thì tôi đã chốt trước khi tôi vào map rồi. Nó là một cái mỏm núi khá là cao. Phía trên này thì bằng phẳng, tài nguyên và nước nôi là đầy đủ luôn. Đặc biệt là không có sinh vật nào sinh sống ở trên này cả. Đó là thứ mà tôi muốn. Bọn sinh vật bên dưới thì chẳng có cách nào để đi lên cơ. Nói chung trên này là một nơi lý tưởng để làm căn cứ và xây dựng đội quân hùng hậu mà không bị làm phiền đấy. Để xây nhà được trong cái mob này, trong phần chơi này thì tôi có thêm một cái mob. Đầu tiên là phải chế cái bàn workbench của mob này. Sau đó là học hết công thức của mob đó. Trong cái mob này nó sẽ có 3 căn nhà, chỉ cần lựa chọn một căn nhà ưng ý thôi. Để bắt đầu xây nhà thì chỉ cần chế 3 cái mảnh này: nền nhà, tường nhà và mái nhà. Để dựng được một căn nhà thì sẽ cần phải đặt cái nền nhà trước, thứ hai là tường nhà và thứ ba là cái mái nhà. Như thế là xong căn nhà rồi đấy. Bên trong căn nhà phòng ốc được phân chia sẵn sàng hết rồi, chỉ cần đặt thêm nội thất nữa thôi. Chừng này là đủ để tôi dùng rồi. Cái trụ phép thì tôi sẽ đặt trước nhà, tiện thể trang trí cho nó đẹp luôn. Nhà cửa đã có rồi, bây giờ thì tôi sẽ phải đi farm thêm tài nguyên. Ở khu trên này tài nguyên khá là nhiều nên chắc là sẽ đủ để cho tôi dùng dài dài đấy. Sau khi farm xong tài nguyên, thứ đầu tiên tôi làm đó chính là 5 cái lò. Thay vì đặt nội thất bên trong căn nhà thì tôi đặt mấy cái lò cho nó có phong cách. Metal ở trên này có khá là nhiều, cũng không cần phải đi đâu xa luôn. Tôi sẽ farm và nung trước một ít để làm bàn smithy và nâng cấp công cụ trước cái đã. Sau khi nung xong thì tôi làm cái bàn smithy trước và đặt nó bên trong một căn phòng riêng luôn. Sau đó là nâng cấp bộ công cụ lên metal để đi farm cho được nhiều hơn. Và hiện tại thì tôi chưa có thú bay đâu, cho nên là tôi sẽ dùng nỏ và móc bám vô hạn kèm với dù nữa để di chuyển lên xuống cho nó dễ, vì nhà tôi ở trên mỏm núi khá là cao. Sau khi chuẩn bị xong những thứ thiết yếu, giờ là lúc tôi sẽ học phép thuật này. Hiện tại thì nhà tôi đã có đủ tài nguyên để làm cái phép thuật cầu lửa rồi. Tôi xem bên trong cái bảng công thức thì nó có thể nâng cấp được nữa cơ. Nhưng mà không hiểu sao tôi học xong cái công thức được nâng cấp thì lại không hiển thị bên trong này. Cái này hình như là do lỗi của mob thì phải. Tôi có bấm cái nút chấm than để nó hiện ra toàn bộ công thức có bên trong cái trụ này thì cũng không thấy cái phiên bản nâng cấp của phép lửa luôn. Cái này chắc là lỗi rồi, thôi kệ đi. Mà cũng có thể là nó sẽ nâng cấp ở một chỗ khác cơ. Sau khi chế tạo xong thì tôi mang ra để dùng thử luôn. Nó là một cây trượng có cục tròn đỏ ở trên. Bấm chuột phải để bắn phép. Bắn một phát nó tốn khoảng 200 mana. Khoảng cách tầm bắn của nó cũng khá là xa và nó còn bị drop nữa. Mà sát thương của nó chỉ được khoảng 100 sát thương thôi. Đi kèm với sát thương chính là sát thương đốt, được khoảng 20 đến 30 sát thương nữa. Đây là cấp độ 1 thì như thế cũng ổn rồi. Chỉ không biết là cấp 2 như thế nào thôi. Phép lửa thì không có thấy phiên bản nâng cấp, nhưng mà phép băng thì có thể nâng cấp được, nhưng nó yêu cầu cần có nước đá cơ. Để làm được cái bình đựng nước thì tôi sẽ cần phải có xi măng, cho nên hiện tại tôi sẽ dùng tạm cái cầu lửa trước, rồi lên đường đi khám phá, tiện thể đi kiếm chi ti luôn. Xuống bên dưới này thì tôi gặp lại con người gỗ. Tôi bắn cầu lửa vào nó thì chỉ được 10 máu một phát thôi à. Thế này thì không ổn cho lắm rồi. Tôi buộc phải thả đàn em ra để hỗ trợ, chứ không là không giết được nó luôn ấy chứ. Trông thế chứ thằng warrior của tôi nó đánh trông cũng khá là vất vả đấy.
Ở gần đó tôi gặp thằng Goblin thông bờ. Vũ khí của thằng này là cầm chạc ná để bắn. Thằng này cấp của nó cũng khá là cao cho nên là tôi sẽ bắt nó luôn. Bắt xong thì tiện thể đặt tên cho mấy anh em hội viên luôn. Tạm thời thì đặt tên 2 em trước, khi nào có đông hơn thì sẽ đặt thêm. Ở phía bên dưới có thằng người gỗ. Bây giờ có 2 thằng thì chắc là dễ ăn hơn rồi. Tôi sẽ đứng bên ngoài bơm lửa vào để hỗ trợ. Nói chung chỉ để góp vui thôi chứ không ăn thua mấy. Mà có 2 thằng thì đánh cũng nhẹ hơn nhiều. Ở phía đằng xa tôi thấy một thằng warrior khác. Cấp của nó là 464, cũng khá là cao đấy. Mấy thằng cấp cao như này, sau khi bắt xong thì chỉ số của nó cũng sẽ được cao hơn. Cho nên là tôi sẽ tận dụng mấy thằng cấp cao để bắt luôn. Tôi sẽ cho 2 thằng đệ của tôi xử lý con slam trước để tránh bị nó làm phiền. Hồi nãy nhìn một thằng bây giờ thành 2 thằng warrior luôn rồi. Được cái là 2 thằng đều cấp cao luôn, cho nên tôi sẽ bắt cả 2 luôn. Khi 2 thằng warrior tháo được bola, trong người tôi hiện tại thì chỉ có mang theo một cái quả cầu thôi. Tôi chỉ có thu lại được một thằng đệ thôi. Còn một thằng đệ chặt ná thì chạy không kịp. Tôi cố gắng kéo nó chạy ra xa, nhưng mà thằng warrior kia nó chém đau quá trời. Có vẻ như là bị chém đau quá, còn bị dính hiệu ứng gãy xương nữa, nên là nó không có thể nào chạy được. Thế là bị chém chết luôn. Nhưng dù sao thì tôi cũng đã bắn ngủ được nó rồi. Còn thằng còn lại thì cũng đã sắp ngất rồi. Nó chỉ cứ chạy loanh quanh xung quanh đây thôi. Như vậy là đã có 3 thằng warrior rồi. Tạm thời thì tôi sẽ đặt tên cho 3 anh em hội viên trước nhá. Sau khi đặt tên xong, tôi cho 3 thằng đi chém thử con Triceratops. Xem chừng là sát thương của bọn này cũng khá là ổn đấy chứ. Xung quanh đó thì có khá là nhiều goblin. Và tôi cũng tìm được một thằng thông bờ khác. Thằng này cấp độ của nó cao hơn cái thằng lúc trước tôi bắt. Và tôi sẽ đặt tên cho nó là Hiếu Trần Trung. Vừa đặt tên xong thì có thằng người gỗ đến kiếm chuyện. Đụng phải ai chứ đụng phải bọn máu liều này thì sắt cũng không chịu nổi luôn chứ nói gì là gỗ. Ở phía xa tôi thấy có một con cua khổng lồ đen lòm. Trông nó giống con nhện hơn là một con cua. Và tôi lại muốn cho bọn goblin đánh nhau với con cua để thử sức. Tôi thả 3 thằng ra để chuẩn bị tinh thần. Chuẩn bị tinh thần xong, tôi ra lệnh cho bọn chúng tấn công con cua. Vừa mới chạy chưa đến nơi là bị con cua nó phun nước cho đầy mặt rồi. Xem chừng là cái sát thương phun nước của con cua cũng khá là thốn. Nhưng khi bọn warrior nó áp sát được, nó chém con cua ra bã luôn. Khả năng là có thể mang về làm điêu cua được luôn đấy chứ. Sau khi giết được con cua, nó cho tôi một cái bộ đồ cỏ bị hỏng, 1000 chitin và hơn 100 polymer. Nó đúng những nguyên liệu mà tôi đang cần tìm luôn. Trên đường chạy về nhà thì tôi có gặp một con cua khác. Con cua này đích thị là một con cua hoàng đế vừa mới hấp xong này. Cua hoàng đế sau khi hấp xong thì nó chuyển sang màu đỏ. Con này chắc là còn sống hay sao ấy. Nó đang đánh nhau với một con gì đó tên là đầu đá. Con đầu đá này khá là trâu. Khả năng cao là con cua kia không chịu nổi luôn đấy chứ. Thôi thì kệ nó đi, tôi quay về nhà làm việc chính cái đã. Tôi về nhà bỏ chitin với đá vào trong cái cối để làm xi măng. Tôi sẽ cần phải có xi măng để làm cái bình đựng nước đấy. Có xi măng rồi thì bây giờ tôi sẽ chế 3 cái lọ đựng nước. Ở cái mạch nước ở nhà thì không thể múc được, cho nên là tôi phải xuống dưới cái sông nước để múc. Sau khi múc nước xong, tôi quay về làm cái tủ lạnh của mob. Cái tủ lạnh này thì nó khá là rẻ, chỉ có tốn 20 metal ingots là có thể làm được rồi. Và cái tủ lạnh này nó yêu cầu cần phải có điện thì mới có thể dùng được. Tôi làm ngay một cái bàn fabricator để chế tạo máy phát điện, dây điện và ổ điện. Mạch điện thì trước đó tôi có đi săn được vài con Stegotech nên đã có sẵn luôn mà không cần phải chế thêm. Bây giờ thì đặt cái máy phát điện ra, bỏ xăng vào bên trong đó để cái tủ lạnh nó có thể hoạt động được luôn. Bây giờ tôi bỏ 3 cái lọ nước vào bên trong đó. Chờ khoảng 1 phút là sẽ có được 3 bình nước đá. Sau khi có được 3 bình nước đá, tôi bắt đầu chế tạo cái phép băng 1 và nâng cấp nó lên 2 luôn. Giờ tôi sẽ mang xuống dưới để thử phép với bọn goblin. Mặc dù nó là level 2 nhưng sát thương của nó cũng khá là yếu. Nhưng mỗi khi bị dính phép thì sẽ có hiệu ứng đóng băng trong vài giây. Kể ra là cũng ok nha. Nhưng hình như với cái chỉ số này là mặc định của mob hay sao á. Có lẽ là tôi sẽ cần phải setting lại cái chỉ số của phép. Như thế này thì nó lại hơi yếu. Trong cái đống công thức thì nó còn khá là nhiều phép khác nữa. Như ở đây tôi thấy có phép gì đó, nó tên là Paralysis, nghe như kiểu phép tê liệt ấy. Lúc tôi cầm lên để bắn thì nó bắn ra cái tia gì đó cũng khá là khó nhìn. Bắn thử vào mục tiêu sống, tía tạo ra một cái hiệu ứng cháy. Chắc đó sẽ là hiệu ứng tê liệt rồi. Phép này trông hơi lỏ nha. Cái phép tiếp theo nó là hình con rồng. Nó có tên là phép triệu hồi. Tôi tưởng nó sẽ triệu hồi ra một con rồng, nhưng hóa ra nó triệu hồi ra một con raptor. Và đặc biệt một cái là con raptor này không có thời gian biến mất. Tức là con raptor này nó sẽ là một con sinh vật được thuần hóa thật sự luôn, giống như kiểu là đi thuần hóa về đấy. Nhưng đây là triệu hồi ra, mà có vẻ như là không có giới hạn luôn thì phải. Tiếp theo là phép lightning, trông cái gậy phép giống của Harry Potter nhỉ.
Khi sử dụng thì nó bắn ra một cái quả cầu sét, phải chi mà nó bắn ra cái tia sét thì đẹp, nhưng xem chừng sát thương của nó cũng khá là cao nha. Còn cái phép hình người màu đen này nó là một cái phép dịch chuyển, nhìn vào một cái điểm đến, bấm chuột phải là nó sẽ dịch chuyển tôi đến cái vị trí đó luôn. Cho dù tôi đứng trên một cái vách núi cao như này, nó vẫn có thể dịch chuyển tôi xuống dưới đó được luôn. Hiện tại xuống dưới này thì tôi sẽ thử cái phép lightning luôn. Một phát bắn của nó cũng được 400 sát thương. Đực của nó còn cao hơn phép băng với cả phép lửa luôn. Có lẽ đây sẽ là phép tấn công mà tôi sẽ sử dụng từ giờ đến hết game luôn đấy. Đến cái phép này thì nó là một phép tàng hình, nhưng mà nó hơi tốn mana. Mỗi giây sử dụng nó tốn đến 1000 mana một lần, tức là mana nó sẽ tụt theo giây ấy. Cái này tốn mana vãi chưởng. Và cái cuối cùng là cái mặt quỷ này, nó là phép hồi sinh khủng long. Nó có 3 cấp độ luôn cơ, chắc là dùng để hồi sinh khủng long khi chết thôi. Phép đấy xem chừng cũng khá là hay đấy. Và hiện tại cái bọn goblin nhà tôi thì nó lại hơi ít, thế này thì chưa đủ để làm một cái đội quân rồi. Chắc là tôi sẽ cần phải đi bắt thêm vài thằng nữa. Tôi lại xuống dưới đi kiếm mấy thằng cấp cao để bắt thêm. Trong lúc đó tôi không cẩn thận lại bị bọn nó phục kích, nó chém cho 2 phát xanh cỏ luôn. Đó chỉ là khi tôi không cẩn thận thôi, chứ để mà tôi cẩn thận rồi thì không thể nào mà chạm được vào người tôi luôn đấy chứ. Sau khi bắt thêm được vài thằng goblin nữa, tôi sẽ cần phải đi kiếm một con thú bay để bay tạm, bắt đại một con pteranodon cũng được. Trong lúc tôi đang quan sát con cua đen ở bên dưới, vô tình tôi phát hiện ra một thằng tên là Hobgoblin. Ngoại hình của nó trông khá là to đấy, khả năng đây sẽ là thủ lĩnh cấp cao của bọn goblin rồi. Và để tiếp cận được nó thì tôi sẽ cần phải giết con cua trước. Tôi thả mấy cái thằng goblin của tôi vừa mới bắt xong ra và ra lệnh cho bọn nó lao xuống tấn công luôn. Lúc đầu chỉ có 3 thằng còn cân được, còn đây là nguyên một đàn thì thứ gì chịu nổi. Mà thằng Hobgoblin này cấp của nó thì hơi thấp, cho nên tôi muốn thử sức mạnh của nó trước. Vừa mới vào bị chém một phát 1k6 máu, thằng đó nó còn chưa kịp làm gì nữa mà. Bên này có một thằng khác cấp 272, thằng này tôi sẽ bắt để thử nghiệm. Nhưng ở gần đó có mấy con raptor, tôi đợi cho mấy con raptor đi xa thì tôi mới có thể bắn phép vào đầu thằng đó được. Sau khi bắt nó xong thì có thể cưỡi được luôn. Sát thương của nó chủ yếu là từ cây chùy gai của nó, nhìn có vẻ cũng khá là mạnh đấy. Sát thương cơ bản chưa tăng điểm thì cũng được 300 một phát. Sau khi tăng điểm xong thì được lên 1k, đó là sử dụng chiêu đập mạnh đấy. Và đây là những con goblin mà tôi đã thuần hóa được trong chuyến đi vừa rồi. Tôi sẽ lựa ra 2 cặp trung bang phái và mang chúng nó vào trong phòng ngủ riêng để cho chúng nó lùm xùm với nhau. Ở đây có một cặp thâm bờ và một cặp warrior. Set xong hết rồi, giờ chờ cho chúng nó đẻ thôi. Và tôi nghĩ là bọn nó sẽ đẻ con. Ai ngờ là bọn nó đẻ trứng luôn anh em ạ. Và trứng thì nó sẽ nở luôn. Căn bản là cái thời tiết trong map này nó cũng đã nóng sẵn rồi. Kèm với đó là setting của server thì tôi cũng đã setting cho nó nở luôn rồi. Và một điều nữa là bọn thâm bờ, nó sẽ có thể đẻ ra assassin. Có vẻ như hệ thống sinh nở của bọn này nó sẽ ra ngẫu nhiên rồi, chứ không phải mặc định môn phái nó đang dùng đâu. Thế này thì tiện quá rồi, tôi sẽ không cần phải đi bắt nhiều bang phái của bọn nó. Ở lứa thứ 2 thì bất ngờ hơn là trứng lần này nó lại to hơn, màu sắc của nó cũng khác hơn nữa cơ. Và khi quả trứng đó nó nở ra thì nó là thằng Hobgoblin. À, vậy là tỷ lệ sinh nở của bọn này nó sẽ có thể ra được cả Hobgoblin luôn cơ. Thế này thì không phải là sinh goblin thường mà vẫn có tỷ lệ ra được cả Hobgoblin cơ. Được của nó. Thế này thì chỉ cần kiếm 1 đến 2 cặp chỉ số ngon là có thể phối ra được 2 loại cùng một lúc luôn. 2 loại mà còn nhiều bang phái khác nhau nữa cơ. Bang phái ở đây có nghĩa là assassin, warrior hay là thumber. Mấy cái đó tôi gọi là bang phái đấy. Và để cho bọn nó sinh nở tự động, tôi đặt một cái máy sâu terminal kèm với đó là mấy cái máy sưởi nữa để nó có thể tự động ấp trứng và tự động thu thú baby vào bên trong này luôn. Công việc của tôi là chỉ cần ngồi lọc chỉ số ra thôi. Tiêu chí là không bị trừ nhiều chỉ số quá. Cái chính ở đây là thông số sát thương và thông số máu không bị trừ là được. Những con bị trừ nhiều quá sẽ bị thanh lý tồn kho vào trong rương chống kế bên. Hiện tại thì tôi đã lọc ra được 2 cặp có chỉ số ổn định nhất rồi. Còn đây là những con có chỉ số ban đầu mà tôi đã lọc ra. Tôi sẽ làm một cái đội quân đi săn trước. Bây giờ tôi sẽ đi loanh quanh khám phá xem có gì để bắt về làm đội quân hùng hậu được không. Vừa đi chưa được bao xa, tôi gặp một con Dragon Rex, một lãnh chúa của một đội quân. Thì tôi nghĩ là tôi nên cưỡi một con rồng như thế thì mới giống như một lãnh chúa anh em ạ. Để bắt nó thì đối với tôi thì không cần phải bẫy hay gì cả. Tôi sẽ chơi hit and run, cứ bắn mấy cái rồi bỏ chạy. Chạy một đoạn rồi quay lại bắn tiếp. Sau một lúc thì tôi cũng đã bắn ngủ được nó ở trên không luôn rồi. Sau khi thuần hóa xong, hiện thể thì tôi đặt tên cho anh em hội viên trên kênh luôn. Tốc độ di chuyển của con này thì nó khá là chậm, khả năng là tôi sẽ phải tăng tốc cho con này khá là nhiều đấy. Sát thương cơ bản của con này thì cũng không cao lắm, chỉ khi tăng điểm cho nó thì mới thấy được cái hiệu quả của nó thôi. Ở khu đó tôi gặp một con boss tên là Cyclops, cấp của nó chỉ có 64 thôi, nhưng trong ngoại hình của nó thì khá là to béo.
Tôi thả đội quân của tôi ra để đánh nhau với nó thử nghiệm xem như thế nào. Trông bọn Goblin nó chạy mà cảm giác nó khí thế gì đâu luôn. Mà chạy chưa đến nơi thì đã có vài thằng nằm xuống rồi. Con Cyclops này nó có chiêu gì đó khá là khỏe. Nó trưởng trong một cái là nằm sấp mấy con luôn mà. Tuy cấp độ của nó thấp nhưng sát thương của nó thì không hề thấp chút nào cả. Cũng may là còn dứt điểm sớm, chứ không là cũng phải hẹo thêm vài thằng nữa đấy. Lúc sau tôi đang bay ngang qua một cái hẻm núi. Tôi định đáp xuống để cắn mấy thằng Goblin bên dưới. Ai ngờ lại có thằng hốp Goblin bên dưới luôn. Nó gõ cho một phát rớt yên luôn mà. Và rồi tôi bị nó vả cho không kịp làm gì cả. Chỉ kịp thả ra một thằng đệ thôi. Tôi có cài cái mod bia mộ. Bên trong cái mod thì nó có setting sẵn là có keep inventory, cho nên là tôi không cần phải đi lấy lại đồ. Chuyến đi vừa rồi tôi cũng kiếm được khá là nhiều tài nguyên. Hiện đang ở nhà thì tôi sẽ dọn cái túi đồ của tôi trước cái đã. Lúc tôi quay lại chỗ cái xác thì con hốp Goblin của tôi cũng đã xử con kia gọn gàng rồi. Giờ thì biết thêm khả năng của bọn này. Đang cưỡi thú bay thì tránh xa bọn nó ra. Tôi lên đường đi khám phá tiếp thì có gặp một thằng tên là Goblin Bruiser. Khả năng đây là thủ lĩnh hoặc là tướng quân của bọn Goblin này. Vì tôi thấy nó có mặc giáp trụ kèm với cầm cây rìu và khiên nữa. Trông nó cũng khá là ngầu chiến đấy. Cấp của con này cũng khá là cao. Chắc chắn là tôi sẽ phải bắt nó về rồi. Ở quanh khu này Raptor khá là nhiều. Tôi sẽ phải gọi thằng em của tôi ra xử trước. Sau khi dọn dẹp mối nguy hại xong, tôi cứ lấy Bola để trói nó thử. Nhưng mà Bola không có tác dụng với nó rồi. Vậy là phải chơi cái trò hit and run rồi. Cứ chạy mấy bước rồi quay lại bắn mấy cái. Thằng này nó được cái là to xác thôi, chứ tốc độ chạy của nó thì cũng khá là chậm. Tôi có thể tự tin là cái đầu của tôi vẫn còn nguyên vẹn luôn đấy. Lúc đầu thì nó dí tôi, cho đến khi nó sắp ngất thì đến lượt tôi dí lại nó. Và đây là cái góc nhìn cận cảnh cái hình dáng của nó. Trông nó chiến thật sự luôn ấy. Thằng này ít gì cũng phải là tướng quân hoặc là thủ lĩnh của bọn Goblin luôn đấy chứ. Và tôi thì vẫn có thể cưỡi được nó luôn. Và tốc độ di chuyển của nó thì cũng không quá nhanh đâu. Sát thương cơ bản gây ra thì cũng khá là to. Bổ một phát là được hơn 700 sát thương luôn. Đó là chiêu bổ thường. Còn khi nó dùng cái chiêu khiên của nó thì được 1k2 sát thương. Và nó còn có hiệu ứng gây choáng nữa cơ. Ôi, con này nó khỏe vãi chưởng ạ. Tôi sẽ phải kiếm thêm một thằng nữa. Và may mắn sau quanh đó thì lại thêm một thằng nữa. Thằng này cấp của nó cũng khá là cao. Vừa mới nhìn thấy tôi là nó dí quá trời dí luôn. Tôi đợi một cái khoảng cách nhất định, sau đó là nhảy xuống, cầm cây súng thu thú để thu cái con của tôi lại. Rồi lại tiếp tục dùng cái chiêu cũ là hit and run. Và đây là con thứ hai. Đủ cặp rồi thì bây giờ đi tìm thêm sinh vật khác thôi. Lúc sau thì tôi có gặp sinh vật loài người. Chị gái lực điền cầm cây giáo dí tôi luôn mà. Tôi lấy gậy phép ra để bắn ngất chị ấy để thuần hóa luôn. Mà chị này thì đòi ăn thịt nướng cơ. Trong người tôi thì có thịt đùi. Tôi sẽ đặt campfire ra và nướng cho chị gái đấy 2 miếng để cho chị gái đấy ăn và tỉnh lại luôn. Sinh vật loài người này thì có thể mặc được giáp và có thể cầm được vũ khí. Rồi, vậy chắc chắn là sẽ có một đội quân loài người nữa rồi. Nhưng mà tôi sẽ cần phải đi tìm một thằng đàn ông nữa cho chị gái này thì mới có thể có được cái đội quân loài người. Tiếp tục đi khám phá thì tôi gặp sinh vật mới. Nó tên là Myconid. Không biết là ngoại hình nó như thế nào, nhưng đang có 2 con Raptor đang đánh nhau với nó. Nhìn về mặt hình chung thì khả năng là 2 con Raptor sẽ thắng, nhưng đó là suy nghĩ của tôi thôi. Con sinh vật kia nó xử luôn 2 con Raptor mà, chứng tỏ con này nó khá là thứ dữ đấy, chứ không phải dạng vừa đâu. Và nó là sinh vật người nấm, thuần hóa bằng cách là đút trái cây. Tôi đút cho nó một quả Mesoberry, đó là cho ăn lần 1, còn lần 2 chờ bao lâu thì tôi không biết. Ở phía đằng sau kia tôi thấy có một con boss Cyclops cấp 80, máu liều lại dồn lên não. Tôi thả cái đội quân của tôi ra và cho chúng nó tấn công tiếp, vẫn giống như lần trước, chỉ mới là trên đường chạy thôi là đã chết mấy thằng rồi. Không hiểu là nó làm cái gì mà sát thương nó nổ to vãi chưởng ra. Tôi tiếp tục bay ra cái khu đầm lầy. Ở khu đầm lầy này thì tôi gặp sinh vật mới nữa. Đó là sinh vật người chim. Đầu và chân tay của nó là của chim, còn cơ thể là của con người. Nó khá là hiền, chỉ khi đụng chạm vào nó thì nó mới tấn công thôi. Và chắc chắn là tôi không thể nào bỏ qua một con như thế này được. Tôi lại chơi chiến thuật hit and run tiếp. Sau khi bắt xong được một con thì ngay gần đó có thêm vài con nữa, nhưng cấp của nó thì lại hơi thấp, cho nên tôi gọi con Goblin Bruiser ra để giết mấy con cấp thấp và để lại mấy con cấp cao. Và ở đây có một con 624.
Con này sau khi bắt xong chắc phải lên 900 luôn đấy. Mấy con cấp cao như thế này làm mấy đẻ thì chỉ số đẻ ra chắc cao lắm luôn đấy. Tôi bắt luôn 2 con đực, có gì về nhà cắt kill sau. Ở khu đầm lầy này thì tôi gặp thêm một loài nữa. Nó có tên là orc. Đây là bọn orc trong phim đây. Bọn này trong phim nó khá là khỏe và nó còn hung dữ nữa. Và tôi sẽ bắt nó luôn để về làm một cái đội quân orc. Ở khu này tôi tìm được cả 2 con đực luôn cơ. Tí về cắt kill hết lượt. Sau đó tôi bay sang phía bên kia của cái hồ đầm lầy và lại gặp một sinh vật mới. Nó là dòng The Drow Warrior. Đi chung với nó là The Drow Archer. Không biết là chủng tộc gì, nhưng mà nghe giống hệ phù thủy ghê. Tôi nhảy xuống bắn ngủ nó thì thấy nó dùng phép triệu hồi ra một con gì đó trông khá là to. Cấp của nó là 800 luôn. Mà con này nó khá là trâu nữa cơ. Và đi kèm với nó là một con gì đó có thể bắn được phép cơ. Như này sẽ khá là vất vả đấy. Sau một lúc luồn lách đánh võng thì tôi cũng đã tách được cái con Archer ra và bắn ngủ được nó luôn. Tiếp theo là đến thằng Warrior. Thằng này thì tôi tưởng nó cầm kiếm với khiên, ai ngờ thằng này nó cầm giáo. Ok rồi đấy, chắc tầm này là tôi đi về được rồi. Túi của tôi cũng đầy lắm rồi đấy. Về còn xem bọn ở nhà nó đẻ nở như thế nào rồi cơ. Trên đường về tôi gặp một con boss, nó tên là Banrias, một con boss mini. Cấp của nó thì chỉ có 1 thôi. Tôi thả một con Bruiser ra để đánh nhau với nó, xem thực lực của nó như thế nào. Vừa mới chạy vào thì con boss ăn ngay một cái khiên 6k sát thương. Thế này thì hơi thiệt cho con boss rồi. Và đây là những sinh vật mà tôi đã bắt được trong chuyến đi vừa rồi. Chỉ có thiếu một thằng đàn ông cho chị này thôi, chứ còn lại là có đôi có cặp hết rồi. Bây giờ thì tôi sẽ phân chia từng cặp ra để chuẩn bị cho chúng nó vào việc lùm xùm luôn. Trong chuyến đi vừa rồi, tôi có nhận được một cây rìu này. Rìu này chỉ số của nó là hơn 500% sát thương luôn. Nó có thể dùng để chặt đá, chặt gỗ, mà thực ra là chặt bất cứ thứ gì cũng được hết. Chỉ chưa biết sát thương của nó như thế nào thôi. Và để cho ra dáng một chúa quỷ của một đội quân, tôi có thêm một cái bản mod skin giáp khá là đẹp. Nó nằm bên trong cái bản này. Và để làm được một cái bộ skin thì sẽ cần phải có một cái máy dệt da này. Thời gian dệt da thì nó sẽ khá là lâu. Trong thời gian đó thì tôi sẽ chế vài bình chuyển giới để cắt kill và gắn kill giả cho bọn lính. Con người nấm này thì sẽ phải gắn kill giả này. Con người chim thì sẽ phải cắt kill này. Và cặp Bruiser này thì sẽ phải cắt kill này. Bọn orc cũng phải cắt kill luôn. Như vậy là đã xong rồi. Bây giờ thì bọn nó có thể sinh nở được rồi đấy. Và trong khoảng thời gian đó thì cái da làm skin cũng đã xong rồi. Tôi có thấy bên trong này nó có bộ aquatic, có vẻ như khá là đẹp. Và tôi quên mất là nó có female và male. Lúc mặc đồ lên thì lại thấy nó hơi nhỏ, rồi lại còn bị lỗi nữa cơ. Lúc này mới biết là mặc nhầm. Đổi lại chính xác thì nó sẽ như thế này đây. Mà tôi cảm giác mặc cái bộ này nó không phù hợp lắm thì phải. Tôi thấy có bộ này nó ok hơn này. Trông nó giống cái bộ assassin của thời La Mã. Mà mặc bộ này thì nó sẽ phù hợp với cái hoàn cảnh hơn. Cho cầm rìu hay là gậy phép thì nó cũng đỡ phèn hơn. Và chắc chắn là tôi sẽ phải nâng cấp cái bộ giáp lên chỉ số cao nhất rồi. Nó sẽ đảm bảo an toàn cho bản thân tôi. Sau đó tôi dành ra 2 tiếng để ngồi lọc chỉ số và lựa ra mấy con có chỉ số đẹp nhất để thay thế cho mấy con mấy đẻ ngoài kia. Nhìn vậy thôi chứ nó cũng cực lắm đấy các bạn. Sau khi thêm 3 tiếng nữa thì hiện tại nó đã là lứa F4, F5 rồi. Chỉ số của nó bây giờ chỉ có cộng thôi chứ không có giảm được nữa rồi. Đây cũng chính là chỉ số mà tôi đang cần. Chỉ cần không giảm là được rồi. Sau đó lại tiếp tục treo thêm 2 tiếng nữa. Và đây là những gì mà tôi đang cần. Một đội quân với chỉ số cực kỳ cao. Con nào con đấy là mỗi chỉ số trên 100 hết. Đất công miệt mài thì cũng sẽ có thành quả thôi. Và bên ngoài này là lứa F1, F2, F3 mà tôi đã lọc ra đây. Đội này sẽ là đội đi săn thứ 2 của tôi. Cũng có kèm thêm 12 anh em hội viên. Đặt tên vào 12 thằng Bruiser rồi. Sau đó tiếp tục đi khám phá thôi. Trên đường đi tôi gặp con Zolus. Nó là người dê. Thuần hóa con này cũng khá là dễ. Chỉ cần đút cho nó ăn là được rồi. Và rút kinh nghiệm thì tôi sẽ không cho nó ăn đồ thường nữa. Thay vào đó thì tôi sẽ học công thức Kibble của mob FMK và chế tạo cho nó ăn luôn. Thế này thì nó sẽ nhanh hơn nhiều, chứ không cần phải chờ lần 2 lần 3. Quanh khu đó thì tôi cũng tìm được con thứ 2. Và bên cạnh đó là một con boss nữa anh em ạ. Con boss này nó tên là Feral Ogre. Máu của nó là gần nửa tỷ. Có vẻ nó là một con boss khá là mạnh đấy. Tôi tìm ngay một cái bãi đất trống và thả cái đàn lính của tôi ra, rồi dẫn bọn nó đi tìm con boss đó để đánh nhau. Con boss này nó khá là khỏe. Một đấm của nó là lan đến mấy thằng, mà đấm phát nào phát đấy. Sát thương nổ trên 1k không à. Không biết là đội quân của tôi có chịu nổi không nữa cơ. Lúc boss gần chết thì đã có vài chữ đỏ nổi lên. Hiếu Trung là đi đầu tiên. Tiếp theo là 2 con Myconid. Và khi con boss nó chết thì cũng là lúc đội quân của tôi cũng chết gần hết. Nó đỏ lòm cái màn hình luôn mà.
Lúc boss nó chết, hình như là xác của nó đè lên anh em hay sao mà chết quá trời à. Tôi đang suy nghĩ hay là dùng phép hồi sinh nhỉ. Nhưng mà đây toàn là chỉ số xấu thôi, toàn là mấy con chỉ số mà tôi lọc ra thôi. Chắc là cũng không cần đến hồi sinh đâu. Ở nhà tôi còn một đàn chưa nuôi hết mà. Đánh xong con boss, nó có cho tôi một cái cây búa này. Không biết là nó có mạnh hay không. Ở phía trước có một con Allosaurus. Tôi vác cây búa ra gõ nó thử. Mỗi phát gõ là chỉ được 160 sát thương thôi. Yếu vãi chưởng. May là giáp tôi còn cứng chứ không là xanh cỏ với nó rồi. Còn cây rìu lúc trước thì sát thương của nó khá là cao. Đúng là cây rìu chiến có khác. Và từ con boss nửa tí máu đó, nó rớt ra cho tôi một cái món vật phẩm. Món này thì sẽ có thể sử dụng như một cái yên cưỡi. Nó sẽ tăng giáp cho một cái loài sinh vật gì đó. Nghe bảo là giống như một con người. Cũng không biết nó là cái gì, tôi sẽ nghiên cứu sau. Tiếp tục đi sâu vào trong rừng lá cam, tôi có gặp hai thằng béo. Một thằng cực béo và một thằng béo. Tôi sẽ giết cái thằng cấp thấp trước và để lại cái thằng cấp cao để bắt. Bắt bọn này đối với tôi bây giờ thì dễ quá trời rồi. Đây là thân hình múp rụp của nó đây. Trông nó mỡ màng chảy xệ vãi chưởng luôn đấy. Tay nó thì cầm cây rìu đá. Trong cái lực nó vung cũng khá là mạnh đấy. Trong khu rừng này tôi có gặp con cua khổng lồ màu đen. Con này cấp của nó cũng khá là cao. Có lẽ là tôi sẽ bắt nó để làm thú cưng luôn. Mấy lần trước tôi cho mấy thằng goblin lao vào tấn công nó thì nó sẽ tấn công lại. Còn đây là tôi bắn ngủ nó. May sao là nó không tấn công lại chứ không là xanh cỏ rồi. Nó cứ cắm đầu cắm cổ chạy thôi. Sau khi bắt nó xong thì tôi có thể cưỡi được luôn. Và sát thương cơ bản của nó thì cũng tương đối là cao. Tính ra con này cũng khá là khỏe đấy chứ. Và hiện tại thì tôi cũng đang thiếu vài thằng mập nữa. Bắt xong con cua là tôi đi tìm thêm vài thằng nữa để bắt nốt luôn. Ui, ở ngay đây có một con boss gì đó. Nó có tên là Halet. Một con boss bóng tối triệu hồi. Nhưng đáng tiếc một cái là nó bị lỗi anh em ạ. Lúc tôi cho ba thằng Bruiser của tôi xuống đánh nhau với nó, không hiểu là nó dùng cái chiêu gì đó đứng cứng ngắc luôn. Ý là đứng máy luôn ấy. Đứng máy xong crash game luôn. Để không bị lỗi như thế nữa, tôi đã phải thêm một cái dòng code vào trong file game là ép không cho con này xuất hiện nữa, để tránh bị lỗi về sau này. Và trong danh sách của tôi thì còn thiếu một thằng cực béo nữa. Tôi dùng máy tìm thú để đi tìm luôn cho nó nhanh, chứ bay lần mò đi kiếm lâu quá trời. Sau đó đi bắt thêm vài con trong dòng dõi Raw nữa. Tôi có bắt thêm được một thằng Swordman, một Warrior và thêm một con Archer nữa. Lúc sau tôi có qua khu Savannah và gặp một con Iron Golem. Nó cũng là một con boss quỷ sai đấy. Tôi thả ba thằng Bruiser của tôi ra để đánh nhau với nó. Đúng là Iron Golem có khác. Nó trâu vãi chưởng luôn. Đánh mãi thì nó mới chịu chết. Và ở khu Savannah này, tôi gặp một con gì đó có tên là Goblin Warlord. Đây chắc là chúa tể của Goblin rồi, vì tôi thấy nó triệu hồi ra một đàn Goblin xung quanh nó luôn mà. Rồi mấy con được triệu hồi ra là toàn trên cấp 1000 thôi. Còn chỉ số của nó là toàn trên 200 thôi. Khủng khiếp thật sự luôn đấy. Và bọn này thì không có thời gian biến mất. Khả năng cao là tôi có thể thuần hóa được bọn nó luôn đấy. Tôi tìm một cái góc đẹp và bắn phép ngủ vào đầu bọn nó. Thì bọn này nó tăng turbo thật. Nhưng suy nghĩ lại thì nếu như bắn ngủ được bọn nó thì làm sao để cho bọn nó ăn được mới là chuyện này. Trong khi con Warlord kia thì nó triệu hồi ra liên tục. Đội hình đó có thể lên vài trăm con là cũng có đấy. Chỉ có cách là dụ ra chỗ khác thôi. Nhưng mà để dụ từng con ra một góc thì không phải là dễ đâu. Trong lúc tôi đang đứng trên cao như này, không hiểu là thằng chó nào nó đẩy tôi xuống ạ. Mới rớt xuống nó chém cho mềm người luôn mà. Lúc sau tôi quay lại thì suy nghĩ chắc là không bắt được bọn nó đâu anh em ạ. Cái này thì chắc là cho bọn nó một cái hẹn. Một lúc nào đó tôi đủ đội quân thì quay lại đánh nhau với bọn nó thì được. Và ở đây thì tôi tìm được một con Lava King. Một con sâu đó biết cầm cái trượng phép. Khả năng phép thuật của con này là triệu hồi rồi. Chứ nhìn nó chậm chạp như thế này thì chắc là không đánh đấm gì được đâu. Khi tôi thả ba con Bruiser ra thì nó triệu hồi ra một đàn rắn rết nhận độc luôn. Nhưng mà vẫn hơi yếu so với ba con của tôi. À mà đúng nhỉ, tại sao tôi lại không mang ba con Bruiser này sang đánh nhau với bọn lính kia nhỉ? Đúng. Tôi phải quay lại cho con Goblin Warlord đó để thử mới được. Bây giờ tôi sẽ thả ba thằng lính của tôi ra để cho ba thằng hòa mình vào đám đông kia. Đây gọi là 3 cân tất cả đấy. Ở trên này thì chắc chắn là không nhìn được gì rồi. Toàn số là số thì không biết được diễn biến bên dưới như nào luôn. Nhưng mà xem chừng ba thằng này cũng khá là khỏe đấy chứ. Và ba thằng đó nó kết liễu được luôn cái lãnh chúa của bọn nó rồi. Nhưng vì bọn lính nó đông quá nên thành ra là đi 3 về 1 rồi. Lần trước cũng là Phúc sống và lần này Phúc vẫn sống. Tính ra là Phúc sống dài vãi chưởng. Tôi sẽ phong cho Phúc làm đại tướng quân trong lần chinh phạt sắp tới. Sau khi quay về nhà, tôi bắt đầu cho cái bọn máy đẻ nhà tôi nó vào việc luôn. Nhưng chỉ có riêng người dê này là nó không có lùm xùm được thôi. Cũng không hiểu tại sao, hay là dê thiến rồi nhỉ. Bọn Goblin thì nó đẻ chỉ số cũng khá là ổn rồi. Chỉ có bọn The Round là vẫn phải lọc chỉ số thôi. Muốn có được một cái đội quân mạnh thì sẽ phải lọc anh em ạ. Hồi nãy tôi có đánh mấy con boss, nó có mở khóa cho tôi một cái bàn nâng cấp này.
Đây là cái bàn dùng để chế tạo giáp trụ vũ khí cho bọn lính đấy. Mấy cái món trong đó nó sẽ dùng để đeo cho mấy con Drow hoặc là bọn lính Goblin á. Nhưng có vài nguyên liệu để chế tạo cái bàn đó thì thực sự là tôi chưa biết kiếm ở đâu cả. Cái bàn đó để sau. Và tôi có tìm được mấy cái tờ rơi này. Đọc qua thì nó sẽ có thể triệu hồi ra một con gì đó. Cũng khá là tò mò nên là tôi chế tạo thử một cái. Rồi chạy ra bên ngoài để thả nó ra. Tôi chỉ thấy nó xuất hiện một cái thanh máu dài. Có vẻ như nó là một con boss gì đó. Cũng may là nó rớt xuống vực, chứ không phải là khu vực trên nhà của tôi. Chứ không là tan nhà nát cửa rồi. Nó là một con boss Elder Troll. Ngoại hình của nó trông khá là kỳ dị. Cái này mà thả nhầm trên khu vực nhà tôi thì xong luôn rồi đó. Tôi mạnh dạn cử một nhân tố cao to và chảy xệ xuống dưới đó để đón tiếp con boss. Đó là thằng mập này. Trông thằng mập nó chỉ đứng ngang chân với con boss thôi. Mà con boss này nó đánh khá là đau, gấp đôi sát thương của thằng mập nó gây ra nữa cơ. Trông như bố với con luôn anh em ạ. Đã chênh lệch về ngoại hình và sức tấn công còn bị chênh lệch nữa cơ mà. Tôi định cầm gậy phép để hỗ trợ từ trên cao, nhưng mà phép bắn lại không tới. Và thằng mập thì cũng đã không chịu nổi và đi luôn rồi. Có lẽ là phải nhờ đến tướng quân Phúc Nguyễn rồi. Tôi sẽ cho tướng quân Phúc Nguyễn xuống chiến luôn. Đúng là tướng quân có khác ha. Vừa mới chạm mặt là cho con boss nó ăn ngay một phát bổn hơn 5k đam luôn. Thật sự là quá khủng khiếp. Trận solo này nó nghiêng hẳn về một chiều luôn mà. Sau khi con boss nó chết, nó có unlock cho tôi được vài thứ. Trong đó có vài món có tên khá là quen. Tôi mở bảng công thức lên để xem thì nó là công thức để chế tạo cái con người gỗ cầm liềm xẻng đó. Và tôi cũng chưa biết là chế tạo ở đâu cả. Mấy cái món giáp trụ, công dụng của nó giống mấy cái yên cưỡi mà tôi lấy được từ mấy con boss. Nó dùng để gắn cho bọn Drow anh em ạ. Bọn nó là tộc quỷ, nó có hình dáng giống con người nên là bọn nó có thể đeo được như giáp luôn. Cái găng tay lúc trước lấy được từ con boss nửa tỷ máu cũng có thể đeo được cho bọn nó luôn. Khi đeo cái này lên thì bọn nó sẽ được trâu hơn đấy. Hình như là còn được tăng sát thương cơ. Hiện tại thì tôi đã phát hiện ra được mấy con boss này rồi. Bây giờ thì tôi sẽ chế tạo và tiêu diệt từng con luôn nhá. Và để đánh được mấy con boss đó thì chắc chắn là tôi sẽ cần phải nuôi một cái đội quân rồi. Và thay vì phải chăm sóc và chờ cho bọn nó lớn thì tôi có dùng cái bình thuốc đỏ của cái mob FMK này. Nói dễ hiểu là nó giống cái thuốc tăng trưởng vậy á. Uống một lọ xong là lớn luôn. Và đặc biệt là cái thanh imprinting là nó đầy luôn nha. Trong cái đám Goblin và Orc này, bọn nó còn có thể đẻ ra được cái con Mountain Troll nữa cơ. Một con quỷ núi có hình dáng như cục đá, còn biết mặc quần đùi nữa cơ. Sát thương nó gây ra chủ yếu là từ hai cánh tay. Và đặc biệt là có thể farm được đá và metal cơ. Và bất ngờ hơn nữa là bọn nó có thể đẻ ra được thằng Warlord nữa anh em ạ. Có thằng này trong đội hình thì quân ta nay đã đông, bây giờ nó còn đông hơn. Tại vì con này nó có chiêu triệu hồi ra lính mà. Bên này thì tôi đang nuôi thêm vài chục thằng nữa. Trong đó có vài chục thằng mập nữa. Bọn này nó là lính chịu đòn thôi. Và đây là toàn bộ đội quân mà tôi đã nuôi được từ nãy đến giờ. Bọn nó hiện tại là đủ sức để đánh nhau rồi. Chỉ không biết là bọn nó có thể sống sót qua được cái mùa xuân này không thôi. Bây giờ thì tôi sẽ gom bọn nó rồi lên đường thôi. Và để chế được mấy cái tờ rơi của boss, tôi sẽ cần phải chế một đống nguyên liệu này. Mấy cái món này chế tạo thì cũng khá là dễ thôi. Chế một món nó được 20 món lận, nên là không tốn quá nhiều tài nguyên đâu. Mà nguyên liệu kiếm được là từ mấy con Goblin mà đã giết được trên đường đó. Hai con boss đầu tiên tôi đánh, một con là boss rương và con thứ hai là Shinobi. Lúc xuống dưới cái chiến trường, tôi gặp sinh vật loài người. Thằng này nó là đàn ông, tôi sẽ bắt nó về cho chị gái kia. Và đây là cái đội hình của tôi sẽ đánh boss. Hy vọng là chúng nó không làm tôi thất vọng. À tí nữa thì quên, tôi sẽ đặt tên cho anh em hội viên vào trong này luôn nhá. Dù gì thì tỷ lệ chết cũng khá là cao, nên đặt luôn cho anh em cái số phận để còn truyền sinh chứ. Con boss đầu tiên tôi sẽ đánh là con boss dương. Anh em mà có chơi cái mob này, lúc thả boss thì đứng trên cao một chút nhá. Chắc ăn thì cứ cưỡi thú bay rồi thả sau, chứ không là boss nó chui xuống lòng đất đấy. Con rương này tôi cưỡi tướng quân ra để thử lửa trước. Vừa mới chạm mặt là nó khạc trong một quả bom. Nhưng mà thấy tình hình thì cũng khá là dễ chơi, nên tôi cho cả đám lao vào đánh luôn. Xem chừng con này cũng khá là dễ ăn. Thực ra là đội quân của tôi cũng khá là khỏe cơ. Sau khi giết xong con boss rương, nó có cho tôi cái rương của nó. Cái này dùng để làm giáp đấy. Tiếp theo là con Elder Troll. Con này lúc trước thì tôi đánh rồi, nhưng tôi muốn cho đội quân của tôi nó thử sức.
Xem chừng là quân của tôi nó mạnh vãi đài. Và đây là lỗi khi thả boss đây. Nó chui xuống lòng đất luôn rồi. Thôi thì cứ kệ nó đi. Tí nữa tôi sẽ tìm cách sau. Đến con boss thứ 3, thứ 4 luôn nào. Con thứ 5 là con Hales. Con này nó bị lỗi văng game, cho nên là tôi sẽ bỏ qua nó luôn nhá. Đây, lại tiếp tục lỗi này. Tôi thả là nó chui xuống lòng đất luôn rồi. Đó là lý do tại sao tôi khuyên anh em đứng trên cao hoặc là cưỡi thú bay rồi thả. Tôi có thử ngước mặt lên trên trời rồi nhưng mà không được. Nhờ thế bây giờ lại có 3 con boss dưới lòng đất luôn rồi. Mà hình như là bọn nó đang target theo con Warlord thì phải. Con Warlord nó tỏa ra một cái mùi hôi thối gì đó, cho nên bọn nó khá là khó chịu. Tôi cưỡi con Warlord đi đâu thì bọn nó cũng đi theo đó. Và khi tôi bấm nút K để nhìn góc rộng hơn, tôi thấy ở phía đằng xa ngoài kia nó có một cái chỗ đất trũng xuống và chạm xuống mặt nước dưới lòng đất. Bây giờ tôi sẽ dùng 3 con boss đó đi về phía cái chỗ đất trũng đó. Khả năng cao là sẽ giết được bọn nó ở đó đấy. Trên đường đi có gặp con cua đen với một con gì đó. Tôi phải cho bọn lính dọn đường trước đã. Khi vừa đến được cái chỗ đất trũng đó, và đúng thật là đã chạm được vào đầu của mấy con boss rồi. Rất nhanh thì đã có một con boss đã bị hạ gục. Chỉ còn 2 con nữa thôi. 2 con này thì nó khá là khỏe. Nhờ thế mà quân của tôi bắt đầu có vài thằng lên bảng điểm số chờ chuyển sinh rồi. Và ngay sau đó là rất nhiều. Người sống sót cuối cùng vẫn là Phúc. Đúng là tướng quân Phúc Nguyễn mà. Phúc đỉnh VL. Chuyến đi vừa rồi tôi nhận được khá là nhiều giáp trụ và vũ khí. Mấy cái món này thì tôi không mặc tới, cho nên là tôi gom hết vào trong cái bàn nâng cấp và phân rã ra để kiếm nguyên liệu để dùng. Ok, bây giờ đến con boss tiếp theo nào. Chỉ còn 2 con boss cuối cùng nữa thôi. Mấy con boss này thì có vài nguyên liệu thì phải kiếm bên ngoài, như cái quặng Valiant. Để kiếm được nó thì sẽ phải kiếm cái quặng metal như này. Nó phải là màu vàng óng luôn nhá. Chứ mấy cái quặng metal nó có nhiều cái vệt đen là không được đâu. Đó là cách chế tạo con boss cuối cùng trong cái bảng đó. Mấy con boss khác thì nguyên liệu có thể nhận được từ mấy con boss mà đã giết được trước đó. Đội quân nhà tôi thì còn vài thằng dự phòng. Tôi sẽ mang bọn nó đi đánh. Và lần này thì chắc ăn hơn. Tôi sẽ cưỡi thú bay để thả luôn, để cho con boss nó không rớt xuống lòng đất nữa. Con boss Void Brute này nó khá là to. Nó to vãi chưởng. Và sát thương của nó gây ra cũng khá là to nữa cơ. Tôi khá là lo cho cái đội hình của tôi. Trong đội hình đó thì có con Warlord, chắc là sẽ đỡ hơn được phần nào đấy. Bọn lính cứ lao vào là bị đấm văng ra. Trông cũng khó chịu phết nha. Đội quân của tôi chết rất nhiều. Và trong đó có tướng quân Phúc Nguyễn nữa. Tướng quân đã hy sinh rồi anh em ạ. Mặc dù rất là khỏe, nhưng vẫn không thể nào gánh được cái đội hình đó. Kết thúc trận chiến thì còn mỗi con Warlord với cái đàn lính của nó thôi. Còn lại là chết sạch rồi. Tôi phải quay về nhà cho cái bọn máy đẻ của tôi. Nó đẻ gấp một cái đội hình hùng mạnh hơn. Và để có được một cái đội quân mạnh, và chắc chắn là tôi sẽ cần phải cày điểm cho bọn nó rồi. Nhưng nếu như cày điểm cho vài trăm con cùng một lúc thì thật sự nó rất lâu. Tôi có nghĩ ra được một cách và cũng đã thử nghiệm thành công. Tôi sẽ test trước cho anh em xem luôn nhá. Tôi lấy một quả trứng xịn ra, sau đó là ném ra cái khu vực nào đó bên ngoài cái máy sâu terminal nha. Sau đó là đợi cho quả trứng nó nở. Lúc này thì tôi có thể cưỡi một con nào đó và giết cái con nhỏ mà chưa claim đó. Con này nó sẽ được tăng cấp kèm với nguyên liệu gốc từ con bị giết, nhưng đó là cách thủ công. Ý định của tôi là sẽ làm tự động luôn cơ. Đầu tiên là tôi đặt mấy cái nền tam giác ra. Sau khi đặt xong thì sẽ có một cái hình dạng như này. Anh em có thể mở rộng thêm ra tùy ý. Sau đó là lấy con thú hoặc là bọn lính mà tôi đang có này ra. Ở đây thì tôi sẽ lấy 6 con thôi. Anh em có thể mở rộng to hơn nữa để cho tốc độ nó nhanh hơn và có thể cày cấp cho được nhiều con hơn. Sau khi thả xong thì nuôi cho chúng nó lớn, hoặc là cho bọn nó uống thuốc giống như tôi cũng được. Và sau khi bọn nó đã lớn hết lên rồi, chỉnh cho bọn nó vào chế độ đẻ, rồi thả một hoặc là nhiều con đang muốn cày điểm, chỉnh cho nó sang cái chế độ này. Đây là chế độ tấn công những con thú không phải trong chi be. Cái này là trong phạm vi ngắn thôi nhá. Ở đây mục tiêu sẽ là mấy con lính chưa được claim, tức là mấy con thú vừa mới được nở ra mà chưa được người chơi claim đó, để trứng nó có thể nở nhanh hơn. Tôi đặt một cái máy phát điện ở kế bên, kèm với đó là một cái máy sưởi nữa, để trứng nó có thể nở bất cứ lúc nào luôn. Ngay khi trứng nó vừa mới nở là mấy con đứng ở giữa nó sẽ tấn công liên tục cho đến khi mấy con đấy nó chết hết. Nếu sắp xếp nhiều con nó đẻ cùng một lúc thì tốc độ cày điểm và kiếm tài nguyên nó cực kỳ nhanh luôn nha. Đây là thành quả khi farm lượt đầu tiên đây, nó cũng khá là nhanh đấy. Trong khoảng thời gian đó, tôi sẽ tranh thủ nuôi một đội quân để chuẩn bị cho bọn nó cày điểm luôn đã. Ở đây sẽ có một cái đội người chim, một đội hobgoblin, một đội người nấm, một đội tộc người Drow,
Kèm với đó là cái đội thằng béo và thằng cực béo. Và đây là cái đội hình mà tôi đã dành ra hơn 2 tiếng để nuôi đây. Đi kèm với những cái đội quân đó sẽ có 12 anh em hội viên sẽ vào vai Goblin Bruiser nữa. Tôi đang cho anh em vào hàng chờ để cày cấp đây. Và cái chỗ cày cấp thì tôi cũng đã mở rộng ra để cho 3-4 con cày một lúc rồi. Mấy cái bọn được vào farm tôi cũng mở luôn cho bọn nó cái chế độ sinh nở luôn, để bọn nó có thể tự đẻ và tự farm của chính mình luôn. Tốc độ nó sẽ được tăng gấp đôi luôn đấy. Và sau khi cày điểm cho 12 con Bruiser xong, tôi đặt tên cho anh em hội viên vào trong đó luôn. Đội này là có cấp độ đầy đủ nhất đấy. Ok, bây giờ thì đã có thể ra được chiến trường rồi. Và trước khi ra chiến trường thì tôi có tìm được cái này anh em ạ. Đúng ra là tôi nên làm nó ngay từ đầu cơ. Bên trong cái bàn này, nó là chỗ để chế tạo cái giáp trụ vũ khí và những nguyên liệu mà hồi nãy tôi đang cần mà không kiếm được đó. Bây giờ phát hiện thì nó cũng hơi trễ một chút, nhưng không sao. Dù sao thì tôi cũng đã kiếm được cho anh em rồi. Phần còn lại thì nhờ anh em trải nghiệm nốt nhá. Và trong phần chơi lần này thì tôi có thêm một cái mod này. Đây là mod để triệu hồi ra boss. Nó liên quan tới cái mod Goblin luôn đó. Và boss trong cái mob này nó chưa có công thức để triệu hồi, tại vì mob nó còn đang phát triển mà, cho nên chỉ có thể spawn bằng lệnh thôi anh em ạ. Và con boss mà tôi muốn đánh lúc này đó chính là nó. Đây là một con boss khá là nguy hiểm. Nó tạo ra một cái nhiệt nóng toàn bộ map luôn. Và nó cực kỳ khỏe. Sát thương nó gây ra là toàn mấy chục nghìn máu thôi đấy. Lính của tôi nó chết đỏ màn hình luôn mà. Sau khi con boss nó chết thì cái đội hình hỗ trợ phía sau của tôi cũng đã chết gần hết rồi. Chỉ còn cái đội hình chủ lực thôi. Nhưng đó chỉ là 20% số quân của tôi đang có thôi. Lúc con boss nó chết, nó còn để lại cái cơn mưa thiên thạch nữa cơ. May là giáp trụ của tôi cũng khá là trâu, dính phải một phát của nó không chết được luôn. Nhìn sơ qua cái lượng máu đội quân của tôi thì thằng nào thằng đấy là chỉ còn đúng một nửa cây thôi. Tôi còn một cái đội quân lính nhỏ nữa. Và đối thủ mà tôi muốn đánh lúc này đó chính là con boss Warlord. Đây là đối thủ mà tôi muốn cho đội quân của tôi đánh đây. Thấy bọn nó đánh mà ngứa tay quá, tôi cưỡi con rồng vào tham chiến luôn. Nhưng ai ngờ vừa mới vào bị bọn nó đánh cho chết luôn cả người lẫn rồng. Bây giờ thì chỉ dám đứng ngoài nhìn thôi, chứ có dám vào nữa đâu. Đứng ngoài vậy thôi chứ nhận được đồ khá là nhiều nha. Đồ nó nhiều đến cái mức độ mà đầy không đi nổi luôn mà. Một lúc sau quân của tôi thì áp đảo quân số và đã giành chiến thắng rồi. Thế giới bây giờ làm gì còn đội quân nào nó mạnh hơn đội quân của tôi nữa đâu. Đội quân của tôi bây giờ là thống trị thế giới rồi. Và đó cũng là kết thúc 100 ngày trong thế giới Demon War, thế giới quỷ sai phép thuật của tôi rồi. Nếu các bạn thích nội dung như thế này, hay muốn tôi làm về mod nào khác, hoặc là nội dung nào các bạn thích, thì hãy mạnh dạn bình luận bên dưới nhé. Và đừng quên bấm like và đăng ký kênh cho tôi, giúp tôi đạt được 100.000 sub sớm nhé. Và xin chúc các bạn một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, tỷ sự như mơ, triệu triệu bất ngờ, ngập tràn hạnh phúc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Bye bye.